Xin chào các bạn. Hôm nay mình xin trình bày thêm một cách nấu chè hạt sen. Nhìn thì không có được bắt mắt lắm, nhưng mà ai ăn xong cũng hỏi cách nấu. Mình chỉ thêm một cái thứ thôi mà khiến món chè này trở nên là món ghiền. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi để biết mình đã thêm cái món gì đó. Mình xài là 200g hạt sen khô. Hạt sen này thì mình chỉ túc cái dây ra rồi mình đem rửa sạch. Mình không có cần ngâm. Bạn có thể nấu bằng nồi thường hoặc là nồi áp suất như mình. Nhưng mà mình xài cái nồi áp suất này, mình cũng không có xài cái function áp suất, mà mình chỉ xài là nấu như là một cái nồi trên bếp điện thôi. Mình bỏ hạt sen vào nồi. Sau khi rửa rồi thì mình bỏ vào nồi rồi mình đổ nước. Tùy theo cái nồi, cái đáy rộng hay hẹp mình đổ sao mà nước nó lúc khoảng 2cm là được. Mình nấu với là slow cook, mình chọn là 2 tiếng đồng hồ. Nhưng mà hạt sen nó đã chín nát ra, thành ra mình để cái công thức cho các bạn là chỉ nấu 1 tiếng hoặc là 1 tiếng rưỡi. Bạn phải canh coi chừng. Còn nấu như mình nó nát quá đi, lát mình chế ra cái nát đó mình lọc lại để mà mình xài. Thay vì xay mình chà mịn ra. Rồi coi như là hạt sen mình để qua một bên. Mình xài là 200g bột năng. Mình cho vô là 1/6 muỗng cà phê muối. Sau đó mình sẽ đổ nước sôi sùng sục nha. Phải nước là rất đang sôi thì mình đổ vô. Mình đổ từ từ rồi mình trộn. Đổ từ từ rồi mình trộn. Nước mình xài là 200g bột thì mình xài 180g nước. Nếu mà bạn xài nhiều hơn thì nó rất là dẻo với dính tay tùm lum mà. Mình đổ vừa trộn cho đến khi nào mà hết nước sôi thôi. Thì lúc đó thì bột nó cũng vừa nguội. Cái tô này nó hơi nhỏ đó, thành ra mình sẽ trải cái miếng silicone lên mặt bàn rồi mình nhồi nó trên mặt bàn cho nó dễ. Tay rửa sạch rồi mình nhồi thôi. Nhồi cho đến khi nào nó mịn. Bây giờ bột nó hơi dính ở trên tô thì mình cứ lấy muỗng mình cạo nó ra. Mình cứ nhồi từ từ rồi cái nó dính vậy mình lấy cục bột mình bỏ vô tô trở lại để cho nó câu hết mấy cái bột khô đi. Cứ từ từ mà nhồi chập nó cũng sạch hết. Chấp trong nếu mà mình đổ nhiều nước vô mình làm nó khó, nó dính tùm lum mà. Mình làm cái này mình thực sự mình không có cần bột khô nữa. Đó, bạn thấy không? Mình móc nó lên riết hồi cái tô cũng sạch trơn luôn. Nhưng mà nó cũng hơi lâu. Mình cứ từ từ mình nhồi vậy. Xong rồi thì mình bỏ cái bột đó mình vô trong cái tô, mình đậy nắp lại, mình cho nó nghỉ 10-20 phút gì cũng được. Không nghỉ cũng được, nhưng mà mình nghỉ đi để cho bột nó nở ra cho mình dễ làm hơn chút thôi. Xong rồi mình cán nó ra, mình lăn nó tròn tròn rồi mình cắt khúc mỗi cái, mình cắt ra chừng khoảng nửa cái lóng tay mình á. Nếu mà bạn làm nhỏ, tại vì mình xài cái bột này không phải làm giống như là cái viên tròn của như boba, mà mình sẽ dùng nó mình bọc với cái hạt sen. Hạt sen thì mình đã nấu hơi bị lâu á, nấu slow cook 2 tiếng đồng hồ nên nó nát ra một nửa rồi. Mình chỉ chọn những hạt nguyên để mình bọc, còn một nửa đó mình đem mình xay.
xay hay là mình chà cho nó mịn ra. Mình cho chút xíu bột khô mình để phòng vậy thôi chứ nó cũng không có cần nữa. Đó, mình túm tròn nó lại. Nếu mà bạn miếm cái mí lại không kỹ á, khi mình nấu thì có thể là nó bị rớt cái hột sen trở ra. Thành ra khi mình miếm cái mí mình bóp cho nó kỹ lại. Cái này á, là tại vì mình muốn người ta nấu hạt sen với nhãn á. Nhưng mà mình không có nói nhãn thì mình nấu với bột cũng được. Còn bạn thấy mà nó rắc rối quá thì bạn viên cục bột không rồi hạt sen để riêng ra cũng được. Cái món này mình nấu rồi đậu bán cũng có hả, hạt sen cũng có. Mà mình nấu mình bỏ thêm một cái chất vô đó. Mà cái tụi nhỏ mà cái tụi sinh ra lớn lên ở đây á, nó rất là hợp với tụi nó. Nó ăn nó cứ hỏi cái gì trong đó mà ngon quá vậy. Rồi cha mẹ nó biểu mình nấu nữa. Còn đây là một cái cách khác để mình bọc á, bọc kiểu mà nó giống như nửa vành trăng á. Đẹp mình gấp đôi nó lại xong mình lấy cái muỗng á, mình cắt nó ra. Nhưng mà cũng hơi bóp lại sơ sơ chứ không thôi cái mí nó mình nấu cái là nó hở ra đó. Kiểu nào cũng được, cái này bạn muốn làm cho nó thôi. Mà mình thấy nó cũng hơi lâu đó, cái này rảnh quá mình làm thôi chứ thực ra cũng không cần làm kiểu này. Bạn có thể cắt bột riêng thôi. Bột phải nhồi với nước sôi, nó mới cái bột nó mới nó không có bị chảy. Bạn thấy mình để đó, mình để dính vô một đống đó mà đâu có dính đâu. Chứ còn nếu mà các bạn làm mà nó nhão là khó lắm. Rồi 200g bột năng đó, nó bọc không có đủ 200g hạt sen khô. Thành ra mình chỉ bọc một nửa, còn một nửa mình để mình xay ra với 2 cốc nước. Hạt sen mà mình đã bọc rồi á, thì mình chà lại cho nó tròn tròn với lại cho nó dính bột khô á. Tại vì mình lỡ lấy bột khô ra đổ thì cũng ổn, cho nên mình chà nó vô dính vô cái hạt sen luôn. Bạn cũng để cho nó khỏi dính nhau. Cái này á, bạn có thể làm không có nấu liền, mình bỏ vô tủ lạnh đông lạnh á, hồi mình nấu mình ra mình nấu cũng được. Thì mình cho vô nồi á, là 4 cốc nước. Rồi mình đổ hạt sen vô, nó sôi lên. Rồi mình cái đổ hạt sen mà bọc rồi á, mình bỏ vô thì sợ nó dính dưới đáy á, thì các bạn lấy cái spatula để mình khuấy nó cho nó khỏi bị dính thôi. Mình nấu cho đến khi nào mà nó trong cái bột mà bọc á, thì nó coi như là hạt sen ở trong là chín rồi. Mình chỉ cần nhìn cái bột nó trong nữa là mình bỏ đường vô. Khi mà nó sôi lên á, thì cái hạt sen cái bột nó nở cho nên nó nổi lên trên. Mình đổ thêm vô. Hồi nãy á, mình nói 4 cốc nước chứ mình đổ có 3 cốc à. Rồi bây giờ mình đổ thêm vô, tại vì mình thấy nó hơi bị thiếu nước á, mình đổ vô 1 cốc nữa. Thành ra tổng cộng sofa mà đến bây giờ thì mình đổ là 4 cốc nước nha. Xong rồi á, cho vô một tí xíu muối. Rồi cho vô 200g đường. Mình để lại chút đó, rồi mình nếm nó có vừa miệng không. Rồi mình cho hết vô, rồi cuối cùng mình cũng cho hết vô 200g đường đó. Bạn có thể ăn ngọt hơn hay lạc hơn là tùy theo cái khẩu vị của bạn nha. Rồi sau khi mà cho đường vô hết rồi á, nó sôi trở lại á, mình cho cái hạt sen mà xay với lại đó, hạt sen đó là giống như xay giống như đậu xanh luôn.
Cái hạt sen này khi mà bạn luộc á thì nên luộc cỡ, nếu mà slow cook thì cỡ 1 tiếng, còn nếu mà thường thì các bạn chỉ có canh thôi, chứ mình cũng không biết chính xác là bao nhiêu lâu. Rồi khi mà mình luộc rồi mình đem ra mình xả nước lạnh đó, thì các bạn nhớ chà cho nó sạch cái vỏ màu hồng hồng á, làm cái chè mình cái màu không có được trắng trong á. Cái hạt sen còn nguyên lãi thì mình bỏ vô luôn. Rồi mình cũng chờ nó, mỗi lần bỏ thêm cái gì thì mình chờ nó sôi lại mình bỏ. Bây giờ thì mình sẽ cho vô vani, là mình để là 1 teaspoon, chứ thực ra mình sao mình nghe nó không có thơm gì á, mình cho thêm 1 teaspoon nữa. Cũng không cần vớt bọt nữa, tại vì lát mình cho thêm 2 muỗng canh tinh bột khoai, hay là bất cứ tinh bột gì cũng được, hoặc không có tinh bột gì thì mình xài tinh bột năng cũng được. Rồi mình hòa với 2 muỗng canh nước, mình cho nó vô. Nó vừa sôi lại thì mình sẽ cho vô là 300g nước cốt dừa. Cái lon này thì cỡ 400g hay là 400ml gì đó, thì mình cho nó 3/4 của nó vô hết đây. Các bạn thấy nó lỏng đó, đừng có lo khi mình để cái bột năng á. Đó, mình là đã xài 3/4. Cái bột năng nó tự tan chảy ra, nó sẽ làm hơi đặc thôi. Đây là cái chất mình muốn nói với các bạn á. Mình cho vô 100g heavy whipping cream á. Cái này á, nó vô nó béo mà nó thơm lắm. Rồi còn thêm với cái nước cốt dừa nữa, là nó làm ra cái món chè bạn nhìn nó không đẹp, nhưng mà bạn ăn á, nó rất là ngon luôn. Mà lâu lâu mình mới ăn một lần, thành ra cũng không có lo nha. Đó, mình nấu nó khi nó sôi á, thì cái vỏ bột năng á nó nở bùng lên thì nó nổi lên, rồi xong chín thì chìm xuống lại. Mình múc ra ly. Bạn có thể ăn nóng, ăn lạnh, hay là pha thêm mè, đậu phụng hay cái gì á, các loại nut gì đó thì tùy các bạn. Mình thấy ăn đơn giản như vậy là cũng đủ xong rồi. Khi mà nó sôi lại nhớ tắt bếp liền. Để lâu quá cái bột năng nó mềm, nó nhão ra. Đó, bạn thấy cái ly nhìn không có đẹp lắm ha, nhưng mà ăn rất là ngon. Bạn thử nấu đi. Còn nếu mà bạn không có rảnh như mình đó, thì chỉ cắt bột ra thôi, vô bột rồi cắt rồi nấu chung với hạt sen. Thôi video mình cũng đã dài rồi, mình xin dừng ở đây. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.